ta sẽ đến với một cái game rất là đặc biệt, một game Pokemon, nhưng mà có thể gọi là Pokemon bắt Pokemon rất là đặc biệt. Là tại sao? Chúng ta ngủ nhưng mà chúng ta cũng đồng thời là bắt Pokemon luôn. Chúng ta sẽ ngủ cùng với con Nolak này. Sau khi thời gian ngủ của chúng ta đó thì máy nó sẽ gọi là xét theo cái thời gian ngủ và cái sức mạnh của con Nolak để mà nó tính ra được cái việc là bạn sẽ thu hút được những con Pokemon nào. Những con Pokemon này nó sẽ lại gần bạn, bạn chỉ có việc là cho nó ăn bánh để nâng cái độ friendship lên, là cái độ tình bạn lên thì nó sẽ giúp bạn về team để giúp bạn nuôi con Nolak này. Con Nolak càng mạnh thì nó sẽ thu hút được những con Pokemon càng xịn, và nó sẽ mỗi con Pokemon như vậy thì chúng ta sẽ có, khi mà nó ngủ đó thì nó sẽ có một cái style ngủ khác nhau, mỗi con sẽ có 5 style ngủ khác nhau, và 5 style này nó sẽ xếp hạng từ 1, 2, 3, 4, 5 sao. Càng sau cái sao càng to đó thì nó cho bạn tiền và kinh nghiệm rất là nhiều, càng nhiều hơn đó. Cho nên là bây giờ muốn mà có những cái style để cho nó full đó thì bạn phải nuôi con Nolak này càng mạnh càng tốt. Cho nên bạn phải tìm những con Helper. Helper là những cái con mà bạn lúc mà bạn nâng nó mắc friendship rồi á thì nó sẽ trở về làm người giúp đỡ cho bạn. Nuôi con Nolak này, những con Helper khỏe thì nuôi con Nolak càng nhanh càng mạnh đó. Hôm nay là ngày đầu tiên sau giấc ngủ khoảng 3 tiếng của mình, thì mình cũng tạm ổn là mình có một cái có một cái kiểu như là có thu hút được 3 con Pokemon khác nhau. 3 con này đều là mới hết, tại mình mới chơi gần đây thôi. Thì ngày đầu tiên của chúng ta là như vậy đó, chúng ta bắt đầu cho nó ăn bánh đó, ăn bánh để cố gắng mà nâng cái friendship nó lên. Ăn bánh thì nó cũng có một số cái vấn đề là sao, nếu bạn cho như con vịt mình đang cho đây, bỏ vô thì nó có thể là no. Đây mình sẽ cho nó ăn nè, nó bị no nè đó, nó no luôn là nó không ăn nữa nha bạn đó, nó all full là nó đã no rồi, nó không quyết định không ăn bánh nữa, mặc dù là nó chưa đầy cây friendship. Như vậy thì chúng ta không bắt được nó trong lần này rồi, nhưng mà chúng ta có thể gặp nó ở trong lần sau. Mỗi lần gặp vậy thì dù bạn có bắt hay không bắt gì nữa thì bạn cũng sẽ được nhận một cái kẹo. Cái kẹo này mỗi con nó sẽ cho một loại kẹo khác nhau. Cái loại kẹo này chỉ dùng lên cho những cái con đó thôi. Thì lấy cái kẹo này nâng level cho những cái con khác. Thí dụ như là cái con kẹo của con Pikachu thì lấy nâng level cho con Pikachu. Kẹo của Spider thì nâng cho Spider, thế thôi. Cũng không có gì đó. Bây giờ chúng ta cố gắng bắt thêm một con để về team. Bây giờ mình chưa có nhiều Pokemon cho nên mình phải bắt thêm. Mình chọn ra những cái Helper mà mình nói rồi, mình chọn ra những cái Helper mạnh nhất, người giúp đỡ mạnh nhất để làm gì? Nuôi nó càng lên level thì nó làm nó giúp cho bạn nuôi con Nolak này càng nhanh. Nuôi con Nolak càng nhanh thì cái sức mạnh của bạn sẽ càng nhanh hơn. Trong một tuần thì 7 ngày thì bạn sẽ nuôi một con Nolak này ha. Sau hết 7 ngày thì chúng ta sẽ phải chia tay với nó và đến với một con Nolak khác. Ở trên game này hình như bây giờ đang có khoảng 4 map. Mỗi map nó sẽ có một cái đặc điểm và cái đòi hỏi là sức mạnh team của Helper nè, là sức mạnh team bạn của mấy con mà giúp đỡ của bạn nó có đủ mạnh hay không. Rồi còn cái style mà nó ra Pokemon nó dễ thu hút hơn á thì nó lại khác nhau nữa. Bên đây là mình đang ở cái map đầu tiên, ok đó, La Vista. Mỗi con Pokemon trong đây thì nó sẽ có hai cái bạn cần phải quan tâm, là một cái kill chính, 6 cái kill phụ và một cái nature. Tùy theo loại nha bạn, mỗi cái nó sẽ có một cái điểm mạnh khác nhau. Rồi bây giờ chúng ta đến với ngày thứ hai. Ngày thứ hai thì đâu để mình coi rồi. Ngày thứ hai thì chúng ta sẽ thu hút được những con gì? Đây, chúng ta thu hút được khá con Pokemon ở đây. Những con Pokemon có chữ hungry là nó đang đói bụng. Nó đói bụng thì sao? Nó đói bụng thì nó có thể bạn cho nó ăn một cái bánh một tim, nhưng mà nó có thể tăng tên, gọi là nó kêu bằng là gọi là sao, kiểu giống như là nó ít lên, nó nhân cái tim lên rất là nhiều.
Cho bánh 1 tim thì nó có thể nhân lên thành 3 tim chẳng hạn, cho 3 tim thì có thể nhân lên thành 9 tim chẳng hạn. Đó nè, thấy không? Mình cho ăn bánh 1 tim nha, nhưng mà chúng ta được 3 tim ở đây, 3 spoil. Ok chưa? Thì bây giờ thì mình chỉ cần cho nó ăn thêm 2 lần bánh này nữa thôi là nó đã đủ rồi. Con nào hungry á, thì nó sẽ có tỷ lệ cao hơn những con bình thường, chứ không phải là lúc nào cũng được nha bạn. Con nào đang hungry á, thì là nó có tỷ lệ cao hơn bình thường thôi. Thấy không? Nhưng mà đa phần những con hungry là những con bạn có thể rất dễ để bắt, cho nên nếu mà bạn muốn á, mà đỡ ít bánh quá đó thì nhiều khi bạn đâu có đủ bánh bạn bắt hết những cái Pokemon đâu, cho nên chúng ta cứ dùng những con hungry trước. Nếu mà cái con hungry đó bạn thấy nó không, một là sao, không hấp dẫn thì thôi, còn nếu mà có hấp dẫn á, thì ok bắt thôi. Gengar mình cũng rất thích con này. Nhưng mà mình có bắt sẵn một con rồi, bây giờ chúng ta bắt thêm một con nữa, lựa chọn một trong 2 con đó. Bây giờ ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt được một con sâu, một con sâu level 1 thôi, nature là rep, và bây giờ chắc là một con Gengar nữa, đúng rồi. Một con Gatly, chứ Gengar là level tiến hóa của con này rồi, quên, con này là con Gatly. Đó, bây giờ chúng ta vào đây. Con Nolak của mình á, nó sẽ có 3 loại berry, nó quen thuộc, nó ăn thì nó sẽ được nhiều điểm hơn. Còn đây là Pokédex của bạn. Đây. Rồi mình có thể vào đây xem thông tin các thứ các loại. Mỗi ngày nó update, game nó update khá là thường xuyên để cập nhật thêm giấc ngủ cho bạn. Cái style ngủ á nè. Còn đây là bây giờ mình đã lên cấp con Nolak nha. Đó, Ray 1. Bây giờ bạn sẽ thấy nó tiến hóa nè. Đó, mình nâng cấp được rồi, nó bự lên, thấy chưa? Như vậy là điểm sức mạnh nó đã tăng lên rồi, cho nên mỗi lần ngủ nó có khả năng thu hút được khá nhiều, khá hơn những con Pokemon như là hơn lần trước. Lần trước thì mình thu ngủ cũng nhiêu đó, nhưng mà nó ít điểm, cái con Nolak cái điểm strength nó không đủ thì nó thu hút được ít, nhưng mà bây giờ cái sức mạnh nó lớn thì nó thu hút được nhiều hơn. Và đây là một trong những cái mình đánh giá rất quan trọng của game này là nấu ăn. Tại vì nấu ăn bạn có thể boost cho sức mạnh cho con Nolak lên rất là nhiều luôn. Ngoài trừ việc bạn lấy cái berry cho nó ăn thì mỗi con Helper thì nó có thể giúp bạn lấy được một cái thành phần nguyên liệu để nấu ăn. Nấu ăn này nó có thể boost được rất nhiều điểm nha bạn. Mỗi ngày bạn nấu ăn được 3 lần. Từ 6 giờ sáng tới 12 giờ trưa bạn nấu ăn được là buổi sáng. Từ 12 giờ trưa tới 6 giờ chiều là bạn sẽ nấu ăn được buổi chiều, buổi trưa. Còn buổi tối thì bạn là 6 giờ tối đến 6 giờ sáng ngày hôm sau. Đó, đây là một trong những cái lần nấu ăn rất là tốt của mình. Được 5.300 điểm. Được 5.300 điểm nhưng cũng hên xui nha bạn. Cái extra staty này là nó hên xui, nó có phần trăm, hy vọng lâu nó mới ra, nhưng mà 5.000 điểm này nó sẽ nâng lên được khá của con Nolak luôn. Đây rồi, đó, thấy chưa? Điểm lên không? Như vậy là chúng ta đã tới hết ngày 2 rồi, chúng ta hôm nay đến với ngày 3. Rồi, đây rồi. Thấy chưa? Hôm nay chúng ta lại có thêm đó chụp hình. Chụp hình này thì nãy mình nói rồi, mỗi con sẽ có 5 là style hình khác nhau, 5 là style ngủ khác nhau. Thì chụp hình càng cao thì điểm kinh nghiệm với lại tiền bạn nhận được càng nhiều. Đó, những con nào mới thì nó sẽ hiện lên như vậy. Howling Sleep, Hondo. Thì cái này là nếu mà bạn thu thập được hết thì mình nghĩ là chắc là nó có thưởng thôi. Đó, nó có thưởng thôi, bạn có thể bấm vô con Pokemon của bạn và xem lại hình đó của nó nha. Những con nó ngủ càng xịn thì nó càng tốn, nó có rất là nhiều về cái kinh nghiệm là màu xanh. Còn màu vàng á là sao, cái đó giống như dạng Stardust của game Pokemon Go vậy đó. Nó là cái tiền thông dụng ở trong gọi là cái quản gì ta, cái nào đó là cái nó cần thiết để nâng cấp và tiến hóa Pokemon. Bạn muốn tiến hóa hoặc nâng cấp Pokemon thì bạn phải có cái màu vàng đó. Đó, bạn thấy chưa? Con này là 2 sao, mặc dù 1 sao nó chưa có nhưng mà mình chụp được 2 sao rồi. Đó, thấy chưa? Đây, hôm nay chúng ta gặp được 5 con Pokemon và có một con Pokemon có dáng ngủ là 2 sao.
nó sẽ được 5 kẹo. 5 kẹo khác nhau đây, 5 con nè. ESP thì nó lên răng của bạn thôi. Đấy, giống như răng 4 thì bạn sẽ nhận được quà. Đó, bạn sẽ nhận được quà. Rồi còn cái bên dưới đây nè, mới cái là cái quan trọng nè. Mai mốt nó rất thiếu nha, Dream Share. Cái này rất thiếu nha. Bạn nếu mà bạn có cần thiết thì bạn phải sử dụng con Pokemon của bạn cộng thêm cái này càng nhiều càng tốt. Tại sao lúc sau rất là thiếu, tại vì nâng cấp và tiến hóa Pokemon nó tốn rất là nhiều cái đó. Rồi, ok, sau khi một khoảng thời gian ngủ đây thì đó, bạn thấy cái này không, là Helper. Nó giúp cho con Pokemon của bạn nó tăng, con Nolak của bạn á, nó tăng sức mạnh. Cái này nó là sao? Cái này là ở trong mỗi một khoảng thời gian á, thì cái con Helper của bạn nó có tỷ lệ sẽ tăng được sức mạnh của con Nolak. Và những cái con nó có cái kỹ năng tăng sức mạnh của con Nolak á, thì nó có cái khả năng tăng nhiều hơn những con khác. Nó cho nên là một team bạn lấy cái team mà gọi là tăng sức mạnh cho Nolak á, thì cái main kill của nó là phải là sức mạnh Nolak nha. Còn đó bây giờ Ingredient nè, Ingredient này là cái đồ để nấu ăn. Bạn thu thập những món ăn mới thì bạn có sẽ nhận được kim cương. Kim cương là tiền nạp của game này các bạn. Bạn nạp tiền thì bạn sẽ nhận được kim cương. Đấy. Còn này là mấy cái medal là mấy cái huy chương này bạn sẽ nhận được quà. Đó, ngủ thì mỗi ngày bạn sẽ có khoảng hơn 8 tiếng để ngủ. Bạn muốn chia ra ngủ sao cũng được, nhưng mà đa phần là chúng ta sẽ chia ra làm 2 giấc ngủ là sẽ dễ hơn. Tại mình muốn là mình kiếm được nhiều loại Pokemon hơn á. Đây, hôm nay là mình đến với cái team của mình, nó còn khá là ít và level nó còn hơi cùi. Pikachu là một trong những con mà game nó cho đầu tiên. Mình đã up nó lên tới level 5 rồi, cũng khá là nhanh. Nhưng mà Pikachu thì con Nolak lần này lại không có ăn cái quả của nó đem lại nhiều. Cho nên là cái quả của nó đem lại nó không có tăng sức mạnh cho con Nolak nhiều. Hơi khó. Nếu như mà cái quả đem lại mà nó phù hợp thì con Pikachu sẽ được sử dụng nhiều hơn. Cho nên mình nghĩ là mấy bạn nên làm nhiều team. Hôm nay là ngày thứ tư. Sau mỗi ngày ngủ 8 tiếng nha bạn. Đó, sau đây làm giấc ngủ trưa của mình 2 tiếng 32 phút. 2 tiếng 32 phút đây là ngủ trưa thôi. Ngủ trưa, nhưng mà đa phần cái này là mình không có ngủ và mình để đó cho nó giả bộ là ngủ vậy đó bạn ha. Giả bộ là ngủ. Đây bây giờ chúng ta sẽ có, nó chia ra thành 3 style ngủ khác nhau là dozing, nosing với lại lumberzing. Cái style lumber là mình nghĩ là nếu bạn ngủ ban đêm á, thì cái lumber á nó sẽ nhiều hơn, tại vì bạn ngủ sâu á. Còn dozing là giống như là bạn ngủ gật vậy đó. Còn nosing á là nó trung bình giữa hai mức đó, là ngủ nhưng mà phát ra tiếng giống như bạn ngáy nhiều á, thì nosing nó sẽ nhiều hơn. Còn lumber á là cái thể loại mà giống như là ngủ mà êm nhất, êm dịu nhất, không cựa mình gì hết á, thì cái nosing này nó sẽ phát huy tác dụng. Cái lumber sẽ phát huy tác dụng. Bây giờ chúng ta sẽ nhận được Balen. Ok, Balen thì trong cái lần bắt Pokemon này chúng ta sẽ nhận được 3 loại khác nhau. Mỗi cái kiểu ngủ thì có thể gặp một loại Pokemon khác nhau nha. Nhưng mà bây giờ mình sẽ gặp hết luôn, tất cả luôn, có thể gặp hết luôn. 1003 Rosie Power này là lấy cái điểm sức mạnh của con Nolak nhân với cái điểm ngủ của bạn là nó sẽ ra 1003. Mình sẽ gặp được 4 con Pokemon. Đây rồi, 4 con. Đó, hôm nay thì chúng ta bắt được, mình bỏ qua giai đoạn cho ăn, mình bắt được một con vịt. Con vịt thì lần trước mình bắt hụt rồi, bây giờ mình bắt tốt rồi. Serious. Này là Cyndaquil. Này nature là lắc hả? Không biết lắc là nó có cái gì. Đây, list score mình hôm nay chúng ta chỉ bắt được 2 con Pokemon thôi. Thì cũng may là chúng ta cũng bắt được 2, tại vì gần như là bánh với lại cái thức ăn này nè, càng ngày nó sẽ càng thiếu. Bạn sẽ không thể bắt nhiều như lần trước nữa, cho nên bạn hãy chọn những con Pokemon chưa bắt lần nào, hoặc là những con Pokemon cần thiết phải bắt. 2.700 điểm thì không nhiều, nhưng mà cái đồ để nấu ăn này á, thì nó có những cái con có những cái skill chuyên để lụm cái đồ nấu ăn này, thì nó sẽ giúp bạn lúc nào bạn cũng có đủ đồ nấu ăn hết. Chứ mà bạn không có đồ nấu ăn á, thì cái con Nolak của bạn không tiến vào được sức mạnh nhiều đâu,
mình nghĩ nấu ăn rất là quan trọng nha. Nấu ăn rất là quan trọng luôn á, đặc biệt là những cái bữa ăn nó có thể lên đến 10.000 điểm đó nha bạn, chứ đừng đùa. Hôm nay mình vô check team, đây là cái là Helpers team của mình này ha. Team này là một cái team energy, còn team này là team sức mạnh. Bây giờ thì chúng ta có thể set up thêm một số team khác nữa, thí dụ như là team lấy quả nè, team lấy thức ăn nè, rồi đây là một cái buổi ngủ buổi đêm của mình là 6 tiếng 12 phút. Buổi đêm mình ngủ 6 tiếng 12 phút này là ngủ thật nha. Cái này là ngủ thật nha bạn. Tại vì buổi trưa là mình ngủ giả là sao, mình bấm ngủ nhưng mình để máy đó mình làm việc. Nhưng mà buổi đêm này là ngủ thật nha, 6 tiếng 22 phút. Đây là ngủ thật á, để máy kế bên mình luôn á. Cho nên cái này là gọi là kiểu như là data ngủ là hoàn toàn 100% luôn, là do mình ngủ á. Rồi hôm nay giờ chúng ta có thể next qua để coi cái 6 tiếng này mình ngủ theo cái style nào. Ôi ơi, cái tay này hơi ngáy nhiều nha. Dozing với lại là vậy là nosing time rồi, nosing time rồi. Rồi ok. Vậy thì nó nằm ở giữa, không sâu lắm, nó lưng lửng. Đây chúng ta sẽ gặp được một số con Pokemon mới. Ok. Đây có 2 sao luôn nha, 2 sao nó cộng điểm ngủ với lại cộng cái rim share rất là nhiều, cho nên là nó sẽ giúp cho bạn kiếm được tiền á. Con lúc mà con Nolak nó mạnh lên á, thì cái khả năng nó tìm được 2 sao, 3 sao hoặc là Pokemon hiếm á, là rất là nhiều. Game này nó cũng có shiny nữa nha bạn. Game này cũng có shiny nữa. Đây con này đang là Henry cho nên là mình sẽ cho con này ăn luôn. Đó, Henry thì nó sẽ có tỷ lệ là sao? Nhân điểm rất nhiều, thấy chưa? Dù cái Pokemon gọi là Speedcut á, mình có 1 điểm thôi, nhưng mà cho con này ăn á thì nó sẽ thành 3 điểm. Đó, nhưng mà lúc này nó hết Henry rồi, nó ăn no rồi, nó mới ăn cái bánh là nó đỡ đói rồi. Bây giờ con này bắt khá đó chứ, con này tại vì nói chung là cũng khá là căng thẳng nè. Tại bình thường những con khác chỉ có 5 điểm thôi, con này nó đòi hỏi tới 7 điểm. 7 điểm để bắt nó nha bạn. Đó, cho nên là mình phải cho nó ăn được nhiều bánh. Không sao hết. Mình nghĩ nếu mà cái con nào mà nó như vậy á thì nhưng mà nó lại full nè. What the fuck. Khá cay. Khá cay. Không sao hết. Ok. Sau khi mà bắt được xong lần đó thì chúng ta được 20 style ngủ rồi. Chúng ta sẽ nhận được 100 kim cương và mở thêm được cái chức năng là sao? Lúc mà kết thúc thì chúng ta có thể gọi là đi cái đảo khác, đi một cái đảo khác, cái new location khác để bắt cái Pokemon khác. Một số cái Shine Beat này thì nó sẽ là những con bạn sẽ tìm được một số cái con Water Style. Vậy à. Thì mà nó không thể thấy ở bất kỳ nơi nào hết. Cái Water Style này nó chỉ có ở đây thôi. Bạn hiểu không? Nó sẽ mở thêm một cái mới, mỗi khu vực thì nó sẽ có một số loại Pokemon nào đó mà nó chỉ có khu vực đó có thôi. Chỉ khu vực đó có thôi. Cho nên nếu bạn tìm được rồi thì bạn có thể qua khu khác. Mình cố gắng để ngủ hết sức. Là bạn thấy coi thống kê ngủ không? 95, 95, 100. 3 ngày qua chúng ta đã làm việc rất là tốt. Ngủ mà. Thật ra mình cũng chẳng tốn thời gian, mình cũng chẳng phải đi ra đường giống như Pokemon Go phải không? Ngủ, và tôi không ngủ, tôi đang bắt Pokemon. Đây, con này nó sẽ hồi energy, mỗi con nó sẽ có một cái skill khác nhau. Đó, cái trái berry thì con Nolak nó sẽ ăn liền, còn cái mà cái thức ăn thì bắt buộc mà phải nấu. Con này nó sẽ hồi. Đó, thấy chưa? Mỗi con nó sẽ có một skill khác nhau. Và sau này thì bạn sẽ thiếu rất nhiều, thiếu cả thức ăn, thiếu cả thể lực con Helper, thiếu cả cái berry mà nó cần nữa. Cho nên là sau này thì chúng ta phải tìm ra những cái team đặc biệt. Rồi hôm nay chúng ta đến với ngày 5. Ngày 5 thì đây là một giấc ngủ trưa của mình cũng như thường lệ. Cái này là ngủ giả thôi, 2 tiếng 50 phút ngủ giả, nhưng mà hôm nay chúng ta ngủ lại khá là im, cho nên là chắc là lumber time rồi, lumbering time. Ok. Mình sẽ gặp những cái con nó nằm ở trong cái đó. Mỗi style nó sẽ gặp một cái Pokemon khác nhau. 5 con các bạn. Thấy chưa?
một giấc ngủ ngắn thôi, nhưng mà lúc mà con Nolak nó mạnh lên thì nó cũng sẽ giúp cho bạn tìm được con Pokemon nó mạnh, nó nhiều hơn và nó xịn hơn. Ok, để coi hôm nay chúng ta sẽ bắt được cái khá gì không, nhưng mà cũng có khá nhiều, có con trứng nữa nè. Pidgeot đó, Togepi chứ. Thấy không, cứ mỗi lần gặp bạn không cần bắt nó, bạn vẫn nhận được kẹo nha bạn. Bạn không cần bắt nó, bạn vẫn nhận được kẹo nha. Kẹo này sẽ để nâng cấp cho chính nó. Mấy con Pokemon giống nó thì nâng cấp được nha. Đó, Dream Share rất là nhiều. Ngủ cơ bản là ngắn thôi, nhưng mà chúng ta lại được nhiều điểm, tại vì con Nolak của mình nó mạnh hơn hồi trước rồi. Sudoku này nó level 4 luôn. Ok. Đó, Togepi này cái skill khá là ngon, nhưng mà cái nội tại của nó hơi tù. Cái skill là sẽ chọn một cái con nào đó để kích hoạt cái main skill của con nó lên, nhưng mà cái main skill của con này á, thì lại bị giảm. Nhưng mà cái con này thì cái tỷ lệ tìm ra thức ăn của nó cao hơn do cái nội tại của nó, cái nature của nó. Đây, Friendship level 2, Walu. Con này thì tìm quả. Ui, skill khá ngon các bạn. Skill sát ngon nhưng mà cái nội tại, cái nature lại hơi dởm. Cái sub skill con này rất tuyệt vời, từ vàng tới xanh. Igglybuff con này là con mà hình như là người ta khuyên dùng giai đoạn đầu nè. Tại vì nó hồi energy cho toàn team của bạn. Giống như mấy con Hyper của bạn á, nó hoạt động thì nó bị mất cái energy đi từ từ, nó phải ngủ để nó hồi lại. Nhưng mà nhiều khi ngủ hồi không có đầy thì cái con Igglybuff đó nó có thể hồi cho toàn team của bạn 5. Con này cũng ổn. Con này main kill chạc lên nha, nó có thể sử dụng kỹ năng chính của nó nhiều hơn, nhưng mà cái sub kill của con này hơi phèn. Hôm nay chúng ta nhận được rất nhiều Pokemon, chúng ta bắt được rất nhiều Pokemon luôn. Chúng ta sử dụng hết bánh những ngày hôm qua để dành. Con này thì cũng ok, nhưng mà con này là một dạng tìm thức ăn để nấu đó. Thức ăn để nấu, nhưng mà nó lại bị giảm cái sử dụng chiêu chính của nó, thì nó cũng giảm đi cái tỷ lệ tìm thức ăn của nó. Đó, rõ ràng là nấu ăn nó quan trọng, nhưng mà bạn biết gì không, sau này bạn không đủ nguyên liệu để nấu ăn. Mỗi lần nấu ăn nó đòi hỏi bạn cũng một mớ nguyên liệu á, nhưng mà bạn sẽ không đủ nguyên liệu để nấu ăn. Bạn nấu càng nhiều nguyên liệu thì cái sức mạnh của bạn của con Nolak nó cộng nhiều hơn một bữa ăn, nhưng mà nó cộng nhiều năng lượng hơn. Đó, con này bây giờ mình sẽ lên con Ray 5. Đó, Ray 5 nó sẽ biến to hơn chút xíu phải không? Khi lên Ultra thì bạn sẽ thấy nó nằm bự hơn cả cái tấm niệm ở dưới lưng nó nữa. Rồi, đây là một giấc ngủ tối của mình, 6 tiếng 30 phút. Cái này khả năng cao cũng là dozing time rồi. Cái khoảng lấp lửng hoặc là dozing, không biết nữa. Dozing chỉ có 12 phút thôi nha. Hai cái kia khá là nhiều. Dozing time chưa bắt được một con Charizard nào hết, cho nên là hy vọng là chúng ta sẽ kiếm được một con lửa khá là tốt. Đây, với lượng sức mạnh mới nâng vừa rồi của con Nolak của mình sẽ gặp được rất là nhiều con Pokemon nè, thấy chưa? Bây giờ là 6 con và một con Pokemon màu xanh. Pokemon màu xanh là sao? Là Pokemon nó có cái hình chụp á nhiều sao hơn, là 2 sao đó bạn. Đó, cũng là một con Nolak này thôi, nhưng mà sau qua những ngày vừa rồi đó mình nuôi nó thì bây giờ nó ngủ nó sẽ được nhiều cái thể loại hơn. Ok không? Rồi, 6 con kiếm được mới lên level 6 luôn. Level 6 thì chúng ta sẽ được quà răng nha bạn, răng 6 được quà Dream Share 300 mấy. Hôm nay chúng ta cơ bản chúng ta bắt được một con này, một con Wobbuffet này là tiến hóa của con này, là con tiến hóa rồi nha bạn. Những con tiến hóa rồi thì nó không tiến hóa nữa. Wobbuffet này nó có một cái kỹ năng gọi là hồi energy cho một con ngẫu nhiên ở trong team. Và nội tại của nó là tăng cái năng lượng được hồi được và giảm cái EXP nhận được, thì nó sẽ khó lên level hơn. Ok.
Rồi hôm nay là ngày 6 là chúng ta cũng đã gần kết thúc một tuần rồi. Cũng là kết thúc một tuần là chúng ta phải sắp tới là chúng ta phải chia tay con nô lắc của mình. Là lifestyle này là cũng một giấc ngủ nhỏ buổi trưa thôi, lumber time. Đó, một giấc ngủ nhỏ buổi trưa, hy vọng là kiếm khoảng được 5 con, khá tuyệt vời luôn. 5 con một giấc ngủ nhỏ buổi trưa thôi chúng ta kiếm được 5 con. Tại vì con nô lắc mình đã mạnh hơn là trước rất là nhiều rồi. Ok không? Đó, 5 con này mình chỉ hy vọng gặp lại những con cũ thôi để làm gì? Giờ lấy cái điểm, lấy cái ngọc á, lấy cái kẹo để cho nó ăn, nó lên level cho nó lẹ. Đó, chúng ta kiếm được khá nhiều kẹo ở trong ngày hôm nay. Coupon hôm nay thì chúng ta sẽ đón nhận một số con Pokemon vào team. Có những con mà bạn không dùng nữa bạn có thể gửi cho giáo sư. Giáo sư sẽ trả lại cho bạn một cái lượng kẹo nhất định. Phải không? Bạn không sử dụng thì bạn gửi cho giáo sư. Nó có nút gửi cho giáo sư ở trong team cho bạn, gửi giáo sư để nghiên cứu thì bạn sẽ nhận được kẹo từ giáo sư. Cũng ổn đấy. Gửi con nào đi thì nhận kẹo của con đó cho bạn chứ không phải là nhận kẹo chung nha. Rồi. Đó là những con Pokemon của sáng ngày gọi là buổi trưa ngày hôm nay. Buổi trưa ngày hôm nay. Đây mình sẽ coi con Coupon này nó chiêu là gì. Nó có thể tìm berry nhanh, hồi mana, hồi năng lượng khá là ok. Nói chung con này ổn, con này khá ngon nha. Đây, còn đây là giấc ngủ buổi tối của mình, 6 tiếng 38 phút. 6 tiếng 38 phút. Đây, bạn thấy chưa? Đây là cái sơ đồ ngủ của mình, khả năng là dozing time nữa rồi. Dozing time thì hy vọng là kiếm được một con lửa. Một con lửa đó, thấy chưa? Khủng long lửa này phải có. Mình không làm gì nha, chỉ đi ngủ thôi. Khả năng cao là chúng ta sẽ kiếm được khoảng 6 con và một con màu xanh lá, chắc chắn như vậy rồi. Cơ bản là vậy mà cái con một màu xanh lá này nó giúp bạn kiếm được nhiều kinh nghiệm hơn, rồi kiếm được nhiều cái team share hơn, là cái tiền giống như là cái tiền tệ để up cấp nè, rồi tiến hóa Pokemon. Đây là tổng hợp sơ bộ. Có một con Slowking hả ta? Glowroll hả? Slowking là nhảy lên cạp lên đầu. Bây giờ là level 7, răng 7. Răng 7 bây giờ chúng ta sẽ có một số món quà ở đây cũng giống như những lần khác thôi. Không gì nhiều hết. Nhưng mình hôm nay chúng ta sẽ coi còn có ai đến với team của chúng ta. Đây rồi, Maship. Level 2 nhưng mà nội tại là Wiki. Mình nghĩ là cái wiki đó nó sẽ không ngon đâu bạn. Nature quan trọng lắm nha. Nature rất quan trọng. Đây hôm nay chúng ta đó, con này nó sẽ tăng cái sức mạnh lên cho con nô lắc này, thấy chưa? Nó có cái kỹ năng đó và con nô lắc của chúng ta sẽ được tiến hóa lên. Đây là con ở lúc này đang ở Ultra 2 rồi, bạn thấy không? Ultra 2 nó to còn hơn cái tấm đệm đó. Bạn nhớ lúc đầu mình mới gặp nó không? Ở ngày đầu tiên đó thì nó nhỏ xíu. Bây giờ nó đã to hơn cái tấm đệm đó rồi. Ghê chưa? Xịn sò vãi. Nhưng mà cái chiêu của con này khá là cùi khi mà chiêu trắng không sub kill là chiêu trắng thôi Sub kill mà chiêu vàng á, thì nó sẽ nâng được nhiều hơn các bạn. Nó có những cái loại đó nó tăng sức chứa nè, rồi nó tăng cái này kia đó, thì nó cái chiêu vàng nó sẽ nhiều hơn. Đây là cái good cam set. Cái này nó với giá là 500 kim cương thì bạn sẽ được tăng thêm cái ngủ của bạn được tăng hồi nhanh nè, rồi nó thêm nhiều thứ nữa. Bây giờ lumber time, lần này hôm nay là ngày cuối cùng cho nên là mình ngủ một giấc buổi tối thôi, mình sẽ không ngủ buổi trưa. Với 6 tiếng buổi tối thì chúng ta sẽ có được khoảng chừng 6 con là chắc là hợp lý. 2 con màu xanh nha bạn. Gần 7 triệu Rousey Power. 2 con màu xanh vẫn là 6 con nhưng mà chúng ta sẽ có 2 con màu xanh. Đấy, bây giờ 2 con màu xanh nhưng mà chúng ta sẽ không bắt được một con nào hết, tại vì sau nguyên một tuần thì chúng ta chỉ chẳng còn được bao nhiêu cái bicket để mà nó cho nó ăn cả. Bây giờ chúng ta sẽ nâng cái nồi lên. Nâng cái nồi lên nó sẽ cộng thêm 3 món đó, 10. Lúc trước là 15 slot để thức ăn vô nấu, bây giờ là 18 slot. 18 này nó sẽ giúp cho chúng ta nấu được nhiều điểm hơn con gấu hơn. Con kêu bằng con nô lắc hơn. Đó.
Đấy, nào, mới nâng cấp lên bung lụa luôn mà. Đó, ui 11.000 nha bạn. 11.000 điểm nha, bạn thấy chưa? Không phải ai cũng nuôi được một con nô lắc một bữa nấu ăn 11.000 điểm sức mạnh đâu bạn. Con nô lắc này nó phải may mắn dữ lắm. Nó mới ăn được một bữa ăn 11.000 điểm chứ không đùa đâu nha bạn. Thì chắc là cũng không lên đâu nhưng mà kệ đó. Ôi lên luôn à, hình như lên luôn thì phải. Ôi nô lắc lại lên mập hơn nữa rồi. Được đấy, ok. Thôi, ngày hôm nay là ngày cuối cùng của cái tuần hôm nay. Tại vì cái ngày đầu tiên á, chúng ta không có quay đó. Thì này chỉ 6 ngày một tuần thôi. Đó, bạn thấy chưa? Bây giờ mình hôm nay chúng ta sẽ ngủ 10 tiếng. Hôm nay là ngày Chủ nhật mà, hôm nay ngủ 10 tiếng. Thì chắc là Lumber Time là có vẻ như hợp lý rồi đó. Lumbering Time. Rồi, ok. Bờ đầu để coi tổng hợp sức mạnh của chúng ta sẽ được tới đâu. 6 triệu, 8 triệu, 11 triệu, 13 triệu. Có một con màu đỏ luôn bạn. Có một con màu đỏ luôn nha. Con màu đỏ này sẽ là giúp cho mình được gọi là 4 sao đó. 4 sao, một cái hình 4 sao nha bạn. Rất khó kiếm. Hôm nay chúng ta đã được rồi, trong khi mình mới ngủ có một tuần thôi. Trời ơi, bạn tự hiểu đi. Bạn tự hiểu đi. Mình nghĩ chắc chắn đây luôn á, là con này là con 4 sao nè. Biết chắc luôn. Tại sao? Nó cộng tới 700 điểm ngủ và 1491 điểm rim share. Rất là xịn sò. Con này mà không bắt thì là quá tiếc phải không? Cho nên là có vẻ phải bắt thôi. Đó, ok không? Rồi. Đó, bây giờ chúng ta phải chọn khu vực khác. Tại bây giờ đã hết tuần này rồi, chúng ta sẽ tạm biệt với lại con nô lắc mà trong một tuần vừa qua chúng ta đã nuôi. Chúng ta đến với một con nô lắc khác. Đó, bye bye nô lắc nha. Nhưng mà bạn cứ yên tâm đi. Khi bạn đi thì bạn sẽ đem những con Hepper cũ của bạn đi. Con Hepper cũ của bạn á, nó sẽ mang một cái lượng sức mạnh lớn rồi. Khi mà nó mang được sức mạnh lớn thì có thể là nó sẽ giúp con nô lắc mới của bạn á, nó tăng tiến sức mạnh nhanh hơn. Mà nhanh hơn thì cuối tuần thì nó cũng sẽ cả một vấn đề nữa. Đó, thấy chưa? Đây, con nô lắc của chúng ta đã biến về thành một con cái dạng nhỏ rồi. Mình chơi cái map cũ lại một lần nữa. Tại vì cái map Sandpit á, mình chưa đủ sức mạnh. Cái team Hepper của mình chưa đủ sức mạnh. Đó, con này nó sẽ búp một cái man kill. Nó rất là khỏe là sao? Nó cộng sức mạnh cho con nô lắc rất là nhiều. Đó, hôm nay là ngày 7. Ngày 7 trong cái quá trình chơi của mình á. Hôm nay thì tuần này chúng ta sẽ đổi chiến thuật là chúng ta sẽ ngủ một giấc thôi. Là 8 tiếng 35 phút. Với một con nô lắc nó cũng dạng là cùi bắp thôi bạn. Tại mới mà, mới nuôi có một ngày thôi. Chắc là lên đâu đó được khoảng Pokemon mấy đó. Chứ còn không được nhiều điểm như lần trước đâu. Tại vì reset rồi mà. Với 8 tiếng ngủ chúng ta có 2 triệu tư Rouser Power và gặp được 5 con Pokemon, có một con Pokemon xanh. Cái dáng ngủ các bạn, cái xanh cái màu này là cái dáng ngủ á. Cái dáng ngủ này là cái dáng ngủ 2 sao. Đây. Rồi, ok. Sau khi cái dáng ngủ rồi xong rồi, cái bây giờ chúng ta lại tiếp tục tới việc là hôm nay chúng ta bắt được con gì đây. Ok, con này cũng cơ bản thôi, đâu có ăn thua gì bạn, chỉ kiếm được con nào có nội tại ngon ngon chút xíu kìa. Ôi da, con này cũng được 2 sao mà nghe cũng hơi phèn. Đây 100% điểm nha bạn. Con này lại tiếp tục là búp được sức mạnh cho con nô lắc nữa. Con nô lắc này sẽ to lên, đúng rồi. Từ Pokemon lên cái này á, nó sẽ Rayball này á, thì nó ok nè. Nè coi nó bự lên nè. Đó, nó bự hơn hồi nãy một chút rồi đúng không? Lên Ultra là nó nằm dạt ra ngoài hai bờ biên luôn. Đó. Vậy là cơ bản là vậy bạn. Ok. Rồi, ngày tiếp theo thì chúng ta sẽ có bao nhiêu điểm Rouser Power đây?
vẫn là một lần này chúng ta ngủ ít hơn, cho nên chúng ta chỉ có gặp được 4 con Pokemon thôi và có 1.7 triệu Rousal Power thôi. Nhưng mà không sao, lần này ngủ ít, lần sau có thể ngủ nhiều hơn, tại vì bạn đâu có mất thời gian đâu bạn, không, bạn chỉ đi ngủ thôi. Và những cái giấc ngủ này của tuần mới này thì mình đều là giấc ngủ thật 100% nha bạn. Mình sẽ không có ngủ ảo ở buổi trưa nữa, tại vì mình sẽ quyết định là mình ngủ thật ở ban đêm luôn, thử coi nó sẽ nhận được nhiều điểm hơn hay không. Nhưng mà mình nghĩ nếu là mình sau khi thời gian đúc kết kinh nghiệm thì mình nghĩ mấy bạn nên ngủ 2 giấc như mình, để nó tìm được nhiều loại Pokemon hơn, làm đầy Pokédex nó nhanh hơn. Wow, con này có cái chiêu chặt sức mạnh nô lắc nó tới 880 điểm luôn các bạn, rất là ngon, và chiêu bên dưới sub kill cũng rất là khỏe luôn. Nhưng mà cái nội tại này rất là phèn, cái nội tại rất là phèn luôn. Cái chiêu sub kill toàn là màu xanh thôi chứ không phải màu trắng, là những cái chiêu trung bình. Màu vàng là ngon nhất, nhưng mà có những chiêu nó không có màu vàng, nó chỉ có màu xanh là cao nhất thôi. Bạn không, là chiêu màu trắng là dởm nhất. Nhưng mà bạn có thể lấy một cái gọi là cái item nhất định để nâng cái chiêu này lên. Nhưng mà con này khá ổn nè, nếu mà nuôi được con này thì nuôi. Tại vì chiêu của nó mình thấy nè, một đầu tiên là tăng sức chứa nè, thứ hai là tăng tỷ lệ xài kill nè, thứ ba là tăng cái level kill nè. Đó, rồi tăng cái tỷ lệ hép nữa. ESP gen con này rất dễ lên level, nhưng mà lại hồi sức mạnh nó chậm. Hồi sức mạnh nó chậm thì nó đòi hỏi bạn phải dùng trang bị, hoặc là dùng một con tướng quên con Pokemon nào đó có cái khả năng hồi ESP cho phải hồi cái sức, hồi cái năng lượng cho team á, thì lấy con đó bỏ vô dùng chung với con này ngày tiếp theo. Rồi hôm nay chúng ta lại ngủ khá là ít, có 4 tiếng mấy thôi, 4 tiếng mấy thôi. Ok, này là Lumber Tide, có vẻ Lumbering Tide là có vẻ hợp lý nhất rồi. Đây chắc là tại vì nó một cái đường thẳng mà bạn ngủ rất ngon. Hôm nay ngủ trễ cho nên có vẻ ngủ có khoảng 4 tiếng mấy thôi, dậy sớm nữa. Ok, chúng ta gặp vẫn, mặc dù có 4 tiếng mấy thôi mà vẫn gặp được 5 con, với lại một cái lượng đâu để coi hôm nay chúng ta sẽ có những con gì. Đa phần là chúng ta đã gặp hết rồi, nhưng mà mình thấy rồi, một con shiny nha bạn, một con shiny đã, chúng ta hôm nay chỉ mới có mấy ngày thôi chúng ta đã bắt được shiny rồi. Shiny thì sao? Shiny thì ở đây thì bạn sẽ không phải sợ là bạn không có cái gì cho nó ăn cả. Thì có thể là con shiny nó sẽ có 2 hoặc 3 sao, lúc hình chụp nó sẽ tốn nhiều cái bánh hơn để mà bạn bắt nó. Nhưng mà bạn yên tâm, nhà phát hành cũng đã tính toán hết rồi, là shiny mà không bắt được thì rất là cay, cho nên nhà phát hành quyết định là shiny bạn chỉ cần cho nó ăn bất kỳ bánh nào. Mình nghĩ là cái bánh cùi bắp nhất thì nó vẫn có thể lên được full friendship để nó về team với bạn. Shiny là phải bắt chứ đúng không? Shiny là phải bắt rồi. Đây, con shiny này thì bạn chỉ cần cho nó ăn một cái thôi là nó đầy, thấy chưa? Nó chắc chắn là về team với bạn luôn. Shiny thì nó sẽ về này là mình chỉ cần cho nó ăn đúng một cái thôi. Cái cùi bắp nhất các bạn, cái cùi bắp nhất nhưng mà nó sẽ đầy luôn. Tại vì nó là shiny cho nên là nó sẽ có cái thể loại vậy này là tính năng. Tính năng nha bạn, bạn gặp shiny thì bạn có thể bắt bằng một cái bánh duy nhất. Mà cái bánh này thì mình nghĩ không có mất tiền đến mức mà bạn không có đâu, cho nên là con shiny là bạn không thể nào mà gọi là thoát được hết. Gần như là nếu mà gặp shiny thì bạn sẽ bắt về được. Ok, đây gặp lại những cái con cũ thì chúng ta sẽ nhận được khá kẹo. Kẹo này chỉ để nâng những con mà ở trong đội hình của mình thôi. Còn những cái con mà giống như không có thì mình mới không biết có đổi kẹo từ cái con kẹo này qua con khác hay không thì không biết nha. Xui. Đây Riolu nè, với lại một con gì One-Wood con này cũng được đấy, nhưng mà cái nature của nó hơi ấy chút xíu. Đây rồi con rồi, nó là bạc, con đang có 38 kẹo. Con này là hồi men trả không, cái tính ra gentle con này khá ngon chứ.
Cái nature con này ngon, nature con này rất ngon, chỉ có con Riolu là nó cái nature nó hơi dởm thôi. Ok, con này thì mình nghĩ chắc là mình nuôi nó, tại vì nó sẽ có một cái skill là gọi là hồi cho một con nào đó ở trong team một lượng energy nhất định. Cái energy này sẽ giúp cho những con Helper của bạn hoạt động liên tục. Chứ còn nếu mà bạn không có energy này á, thì con Helper của bạn nó khi mà nó yếu quá rồi á, thì nó không tìm được berry hoặc là không tìm được thức ăn để nấu ăn nữa. Lúc đó thì sức mạnh của con Nô Lắc của bạn không thể tăng tiến được mạnh. Nên mình nghĩ là ok, nên này kia luôn cho hợp lý. Rồi. Ok. Con này thì được có một cái là nó cái chiêu của nó hơi phèn là sao? Nó sẽ tăng cái rim sát nè, cái con này là cái con mà đặc biệt bạn thiếu như đi cái rim sát thì bạn lấy cái con này bạn bỏ vô. Tại vì lúc mà bạn ngủ nó sẽ cộng thêm rim sát, hoặc là nó lúc mà nó có kỹ năng thì nó sẽ kích hoạt lên, bạn sẽ thêm rim sát vào cái đó giống như là tiền để up level vậy đó. Con này tiến hóa rất cực nha, ngủ 150 tiếng với nó, và tiến hóa của nó chỉ ở 6 giờ AM và tới một cái khoảng thời gian nhất định thôi. Rồi tiếp theo ngày 10 chúng ta cũng đã đi được. Hôm nay chúng ta ngủ 4 tiếng thôi. Lần này ngủ hơi ít so với lần trước. Ngủ lần này có hơi ít so lần trước, chỉ có 4 tiếng thôi. Valentine là tất cả những con mình có thể nhận được hết luôn, nhưng mà mỗi con sẽ một ít chứ không phải là quá nhiều. Nếu mà có 3 slot thì mỗi con một lót nha bạn, mỗi hệ một lót đó, khỏi nói nhiều. Đây mình có 3 thôi. 5 rất ổn. 6 đi em. Không có 6, chỉ có 5 thôi. Thôi kệ, ít còn hơn là không có luôn. Với 4 triệu Rouser Power thì nói chung là cũng ok đấy. Ok, cơ bản là ngày đó chúng ta cũng không có làm gì phải không, chỉ như vậy thôi đó. Những cái ngày cuối này thì mình đa phần là mình hết bánh rồi, mình không còn bánh để cho tụi nó ăn nữa. Cho nên hơi nghèo đúng không, và cũng chẳng có cái đồ để mà nâng cấp con cái con Nô Lắc này nó lên nữa, tại vì nó hết cái năng lượng rồi đó. Cho nên bây giờ mình đang tìm ra một cái team nào đó có kể cả nó hồi mana cho mấy con Helper nhiều cũng được, là hợp lý. Đây rồi, đây là chúng ta có một con Massive 2 sao. Chúng ta nhận được một lố kẹo từ những con này qua buffet 2 lần nha bạn. Pikachu ok, 4 kẹo qua buffet lụm nhiều, mình có thể về mình nâng cấp cái con shiny của mình lên cũng được lắm luôn á. Đây, ngày hôm nay chúng ta đã bắt được một em Mel. Con này thì bạn biết là khá là nổi tiếng. Chúng ta ngủ được khá là ít, nhưng mà ok, cái này là buổi trưa, nhưng mà đến buổi tối thì chúng ta ngủ được 5 tiếng. Thì hôm nay chúng ta ngủ được 98 điểm ngủ, cũng khá là ổn. Khả năng là Nosing Time nữa, Nosing Time là cái chắc rồi. Tại vì mình ngủ hình như mình lăn lộn hơi nhiều hay sao. Đa phần là Lumber với lại Nosing là nhiều hơn đó chứ. Lumber hơi ít, nhưng mà mình thấy mình ngủ Lumber là một cái đường thẳng luôn. Hôm nào mà mệt về ngủ rất là đã. Đó, với 4 tiếng này thì có thể kiếm được khoảng 6 triệu điểm Rouser, 5 triệu 4 điểm Rousey Power. Chúng ta sẽ kiếm được 6 con và 2 con 2 sao. Đó, 2 con 2 sao. Thì cái 2 sao này có thể là làm cho nó đủ bộ thôi. Và thêm vào đó là chúng ta sẽ nhận được cái điểm rim share với lại cái kinh nghiệm được nhiều hơn thôi. Chứ còn 2 sao này thì nó không có đại diện cho cái con Pokemon đó nha, không có đại diện cho con Pokemon mà nó có 2 sao trong lần này á là nó sẽ mạnh nha bạn. Hay là cái kill nó ngon nha, không, chưa. Nó có thể level cao đó, nhưng mà nó chỉ là level cao thôi, chứ nó không có đại diện cho cái skill nó ngon, hoặc là cái nature nó ngon, hoặc là đại diện cho cái sub skill nó ngon. Không đại diện bất cứ gì hết, nó chỉ là chụp hình đẹp thôi. Không, đẹp mã, còn ở bên trong đẹp hay không thì bắt về đi biết. Bắt về đi biết nha bạn, chứ còn ở đây nó không thể hiện bất cứ thứ gì hết.
rất đen luôn. Nhiều khi là mình về cái kill rất là ngon nhưng mà cái nature lại hơi tồi, hơi cùi, cho nên là gần như là chúng ta phải bỏ con đó đi nuôi con khác. Cái nature nó ôi già đây rồi, sắp lên cái này rồi đó, phải không? Cũng là cuối tuần của tuần thứ 2 rồi, cho nên là chúng ta sẽ một con nô lắc đã đến ultra rồi, cho nên là nó đã nằm rộng hơn cái đó rồi. Mình còn phải lên master nữa. Master một lần thì bạn sẽ biết tại sao con nô lắc này nó sẽ nằm đè lên cái tấm đó luôn, thì bạn sẽ không thấy được cái tấm ở bên dưới của nó nữa luôn. Bạn sẽ không thấy được cái tấm ở bên dưới của nó nữa luôn bạn. Lúc đó thì bạn sẽ biết. Ok rồi, mình vô mình check đại một số con nào đó coi. Con này thì nếu mà lên level 10 thì ok không ta? Đó, lên level 10 như vậy thì nè, đó mình sẽ cho nó lên level 10 luôn, tại vì mình cần nó mở cái sub kill của nó lên. Đó, nó sẽ là unlock kill nè, kill unlock nữa không? Mình sẽ kéo xuống cho bạn coi cái kill unlock của nó là cái kill trigger M. Nó sẽ tăng tỷ lệ dùng kill chính của bạn lên. Rồi, hôm nay là ngày tiếp theo. Hôm nay mình ngủ có một lần thôi, mình ngủ 7 tiếng 51 phút với 92 điểm ngủ, cũng khá là tuyệt vời. Cái này là có thể là dozing time này, dozing time nè. Cái này là hôm nay ngủ sao có vẻ như còn quậy hơn mấy bữa khác nữa, cho nên là nó tiếng động hơi nhiều. Tiếng động hơi nhiều, nhưng mà mình nói cho các bạn biết là hôm nay mình chỉ ngủ một nửa vậy thôi, còn một nửa kia là mình trước khi ngủ mình đã bấm ngủ rồi. Với 10 triệu Rousey Power thì chúng ta sẽ gặp được 7 con 7 con nha, 7 con Pokemon và một con Pokemon 2 sao, có giấc ngủ 2 sao. 7 con không cần gì, mình chỉ không cần biết nó là con cũ con mới hay là con gì, miễn là nó cho mình kẹo là được. Lặp lại càng nhiều mình càng thích, gặp lại càng nhiều mình càng thích. Cái con ở trong team của mình á, thí dụ như Pikachu đi, mình sẽ up nó lên level nhanh hơn. Gặp được nhiều con là ok rồi đó. Hôm nay chúng ta sẽ bắt được một con sâu tiến hóa Metapod level 5 với nội tại là Naughty. Thua nha bạn, thua nha. Con này là một con Mankey level 3 với nội tại là Sparkful. Nghe có vẻ khá tồi. Hai con này gần như là không dùng được, tại vì cái nature của nó rồi, cái nature của nó hơi phèn. Đây, hôm nay chúng ta sẽ nấu ăn. Cái bạn biết rồi đó, tại vì số lượng cái này ra nó bạn phải kiếm được nhiều đồ ăn á, thì bạn sẽ nấu được cái điểm nó cao, và cái điểm nó cao thì nó có thể đó, nó sẽ có một cái này nữa bật lên nữa, cái điểm nó càng cao nữa. 7.000 rất là hợp lý luôn bạn, rất là phù hợp luôn đó. 7.000 này thì chúng ta sẽ up được con nô lắc này lên hay không thì chưa biết, nhưng mà ít ra nó cũng đã nấu ăn, nó sẽ kiếm được một cái lượng sức mạnh rất là nhanh, mỗi ngày được 3 lần. Cho nên là bạn sử dụng một cái đó, thấy chưa, lên luôn mà. Một cái team mà nó tìm được thức ăn nhiều á, lợi thế lắm nha. Một cái team tìm được thức ăn á, nhưng mà cái team đó thì bạn cũng phải kiếm được những con khá là mạnh đó. Bây giờ mình sẽ up con này lên. Con này thì đòi hỏi level 11. Level 11 là sao? Để tiến hóa luôn các bạn. Mình sẽ cố gắng tiến hóa con này lên luôn. Mình đang có 70 kẹo của nó, tại mình gặp lại con này rất là nhiều khi mà mình ngủ mình gặp lại nó rất là nhiều. Bây giờ mình lên level 11 cái đã. Rồi ok, tiến hóa con này lên level 11. Gọi là nâng cấp lên level con này dùng kẹo và rim share. Lên level 11 thì sẽ mở một chiêu phụ nữa. Con này RB của nó sẽ được tăng lên cũng khá. Mở cái chiêu phụ con này thì cũng cùi thôi chứ không phải ngon lắm bạn không. Đó, chiêu này cũng khá cùi, nhưng mà nó là cái mở kho chứa đó. Cái carry limit mình lên 25. Sau khi mở cái chiêu đó lên 25, còn bây giờ thì chúng ta sẽ cho nó tiến hóa lên luôn. Đây là con Pokemon Shiny đầu tiên, cũng là Pokemon mình tiến hóa đầu tiên của game này luôn. Bạn không? Rồi, đây mình sẽ mở hết kẹo cho nó. Tiến hóa nó cần 20 kẹo. 20 kẹo thì bây giờ mình còn ở trong đó dư nó đâu mớ đó. Thì mình chỉ sử dụng 6 viên này thôi là cũng đã vừa đủ rồi. 6 viên này thôi cũng là khá là ok rồi. Cái này là sẽ cho mỗi S là nó là cùi bắp nhất là small, M là medium, L là leg, là cái nó là nó bự nhất á. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hóa nó lên, evo nó lên.
Con này Evo thì nói chung là do nó shiny, cái kill của nó cũng ổn, cho nên là mình quyết định là mình đẩy luôn. Đấy chưa? Ngon chưa? Ổn đúng không bạn? Ổn đúng không? Ổn chứ. Đây, congratulations, con này là con đã cũng có shiny luôn nha bạn. Shiny tiến hóa thì nó thành shiny tiến hóa thôi chứ. Đó, nè bạn coi nè, bây giờ bạn kéo xuống nè, bạn sẽ thấy nè, cái skill của nó lên level 2 rồi. Và cái carry limit của nó lên 33 nha, hồi nãy có 25 thôi, sau khi tiến hóa là thành 33. Rồi, hôm nay là ngày cuối cùng của tuần thứ hai. Ngày cuối cùng của tuần thứ hai thì buổi này thì chúng ta sẽ ngủ cơ bản, ngủ cơ bản một giấc gọi là khe khẽ buổi trưa thôi. Cái này thì không hy vọng là bắt được nhiều, nhưng mà kệ, nó cũng có, nếu mà bắt được thì tốt. Losing time thì cái này có thể bắt được ếch kỳ diệu này kia đó. Nếu mà ếch kỳ diệu mà mình bắt được thì mình sẽ kiếm một con ếch rất xịn mình xài. Một giấc ngủ nhỏ ở buổi trưa thôi chúng ta vẫn được 5 con, và chúng ta có một con 2 sao luôn. Tại sao? Cái con nô lắc của mình nó mạnh, con nô lắc mình nó mạnh, cho nên là bạn ngủ nhỏ như vậy thôi cũng rất ok luôn á, không đùa đâu nha bạn. Rồi đây là cơ bản là những con mà này, chỉ có một con mới thôi, còn như là gặp lại con cũ hết. Chỉ có một con mới thôi. Ok, con này cũng là con 2 sao luôn. Con mới 2 sao luôn. Rồi ok. Thì hôm nay thì chúng ta kiếm cũng được. Con nào ngủ càng cao sao thì nó càng cho nhiều cái kẹo. Kệ nó. Không biết là mình có dùng nó về sau hay không, mà kệ cho kẹo cứ lấy cái đã. Rồi hôm nay lần này thì chúng ta có thể bắt được mấy con này. Đây là con đầu tiên. Đây, con rắn Iken. Cái này là nature là mod đẹp luôn hả? Mod đẹp hình như là nó không có cái gì hết đâu. Chiêu cũng khá ổn. Con này là một trong những con tìm thức ăn khá là ngon nha bạn. Một trong những con tìm thức ăn khá là ngon, tại vì nó có chiêu tìm thức ăn. Không, chiêu main kill của nó là hồi energy, nhưng mà nó có sub kill là tìm thức ăn nè, rồi có nội tại cái nature của nó là tìm thức ăn nhanh hơn. Gupin level 3, nội tại là Adaman này thì Rimshare tăng cái này lên cũng được, nhưng mà Speed of Hell cũng khá ổn. Con này thì tùy trường hợp thôi, mình thì giờ mình chưa cần lắm, tại Rimshare của mình cũng khá là nhiều đó. Con này sợ Rimshare không phải đái chứ, sợ thiệt. Nó sẽ cho bạn từ 44 tới 176 Rimshare mỗi lần kích hoạt kỹ năng. Nha bạn. Thì cũng được. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với một giấc ngủ tối, cũng không ngủ đủ nữa, chỉ có 4 tiếng mấy thôi. 4 tiếng mấy, cái này vẫn là dosing time rồi. Đúng, dosing time, ok. Nhưng mà giờ con Chandra vẫn chưa thấy nha bạn. Ok. 4 tiếng mấy thì chúng ta sẽ được hơn buổi chiều bao nhiêu? Buổi chiều nó khoảng 3 triệu đi, bây giờ nó đã lên thành 8 triệu rồi với 5 con luôn, và vẫn là 2 con 2 sao. Vẫn là 5 con luôn. Ok, đây rồi. Đã có một con tới 3 con chuột luôn bạn ơi. Con chuột này 4 con chuột luôn hả? Sao gặp chuột dữ vậy trời? 4 con chuột luôn. 4 con chuột này nó sẽ cộng cho cái con chuột ở trong team của mình là 12 kẹo. 12 kẹo đó là cũng lên được một level rồi đó bạn. Có thể đảm bảo lên được một level. Rất là ngon lành luôn. Rồi. Wow, cũng được 800 điểm. Rimshare là cũng khá ổn đó chứ. Level 3 EV, nhưng mà nội tại là Isbit con này. Con này là một trong những con có kỹ năng tìm thức ăn, nhưng mà hơi phèn. Cái kỹ năng của nó là tìm thức ăn, xong cái nội tại của nó là giảm khả năng tìm thức ăn xuống. What the fuck. Sợ thức ăn nha, còn cái berry là khác các bạn. Berry là nó ăn liền được, còn thức ăn là nấu lên á. Cái chiêu thì là tăng cái khả năng tìm thức ăn, mà cái gọi là cái nội tại á, cái nature thì lại giảm khả năng tìm thức ăn xuống. What the fuck. Sợ vậy. Sợ. Rồi.
bây giờ chắc là làm một số thủ tục nho nhỏ chuẩn bị đổi qua cái nơi mới thôi. Mình hôm nay thì chúng ta sẽ tạm biệt cái đảo này, mình sẽ đi đến cái bờ biển, cái Cyan Beach, để tại vì team của mình cũng level cao rồi đó, với lại cái lực chiến cũng đã đủ rồi. Mình sẽ đi đến Cyan Beach để coi mình tuần sau mình sẽ kiếm được một số con đặc biệt gì hay không. Tuần thứ 3 nhưng mà mình cũng dừng ở đây luôn. Mình kết thúc 2 tuần chơi bằng cách là mỗi ngày ngủ có thể là 8 tiếng tới 10 tiếng, nhưng mà cũng có ngày chỉ ngủ khoảng 4 tiếng với game này thôi. Và chơi game rất là nhàn, bạn ngủ nhưng mà không ngủ. Tôi đang bắt Pokemon. Ok, mình có để ID của kết bạn của mình bên dưới phần chú thích và phần comment. Anh em nào mà chơi game thì kết bạn với nhau chơi, nó sẽ hỗ trợ kẹo cho nhau rất là nhiều, lên level cho nó dễ nha. Rồi ok, chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ đi đến Cyan Beach. Ok, bye bye. Bye mọi người, bye bye mọi người. Chúc mọi người chơi game vui vẻ nha. Chào mọi người, anh em nào đang xem để lại cho mình một like và đăng ký nha. Thank you mọi người.